Chào anh em thợ máy nhé. Nay tôi quay clip ngắn trên chiếc xe Lít 125 này các bạn nhé. Vừa rồi có thợ làm, ai làm thì tôi không biết. Này các bạn nhìn này. Cái đầu bò đây, quay cho các bạn xem luôn cái đầu bò này các bạn nhé. Đây, tại sao tôi lại phải tháo đầu bò ra? Là vì đây các bạn nhìn dưới gầm đấy nhá, tôi quay như này các bạn nhìn không rõ đâu. Đây, các bạn nhìn kỹ cái phần đầu bò đây nhá. Đây là không biết làm cái gì nhưng mà dầu cứ xe lổ lên đi, dầu nó phun ra gần hết rồi các bạn nhé. Dầu phun ra chảy ướt hết gầm luôn. Tiện đây tôi tháo ra quay cho anh em xem mà. Thì quay đây thì anh em không nhìn thấy rõ. Đây các bạn nhìn cái chỗ này này. Đấy. Cái chỗ hai cái tai giữ cái chỗ cục máy này, đây dầu nhớt nó chảy nó ướt hết gầm rồi này các bạn nhé. Rất là nguy hiểm đây các bạn nhé. Này. Đây các bạn nhìn nhá. Tôi tháo cái lắp lốc trên cùng này ra và các bạn nhìn nguyên nhân là nó ở cái gioăng này các bạn nhé. Các bạn nhìn này. Đây, cái chỗ này các bạn nhìn này. Đây nó rách nó toác ra như thế này. Đây nhá. Đây các bạn nhìn này. Cái gioăng ở đây nó rách nó toác ra như này, đây, toác đôi này. Không hiểu lắp kiểu gì mà toác đôi như thế này vẫn cố tình lắp vào cho người ta. Đây các bạn nhìn. Đây, toác đôi cho cả được ngón tay này vào luôn này. Đấy. Nó tại vị trí này nhá, cứ ép vào nó lại toác đôi ra. Và bôi cả keo, bao nhiêu cả loại keo này các bạn nhìn này. Có bôi 10 lần keo cũng chả được các bạn nhé. Nó là cái gioăng này. Cứ lổ lên là xe dầu nhớt ở trên máy nó phun lên đây, phun lên đầu vào, phun luôn rồi cả ra ngoài. Nó không hiểu thợ thuyền nào lắp như thế này các bạn nhé. Đây, như thế này mà vẫn lắp được vào cho người ta tôi cũng chẳng hiểu thế nào. Đây các bạn nhìn này. Gioăng này nó không biết làm như kiểu gì mà cái gioăng này làm toác đôi ra như thế này. Đây tôi cho ngón tay vào cho các bạn xem này. Đấy. Rất là đơn giản là hôm nay xử lý cái lắp trên nóc này nhá, ở trên đỉnh đầu bò con Lít này. Các bạn mua cái gioăng mới này nó không đáng bao tiền cả. Vào lắp vào đây phát ok luôn, chẳng bao giờ có chuyện chảy nữa. Chẳng có lý do gì mà nó chảy được nữa cả các bạn nhé. Đây. Chỉ cần thay cái gioăng này là ok. Như vậy thôi, đơn giản như vậy thôi. Chẳng có gì khó cả các bạn nhé. Đây, cái gioăng này. Này mà vẫn làm được tôi cũng chẳng hiểu rồi. Nha các bạn, clip tôi làm đơn giản vậy thôi. Đó là cái gioăng ở lắp đầu bò nó bị rách nhưng mà vẫn cố tình lắp vào cho nên là dầu xe mỗi lần nổ lên là dầu máy nó phun hết ra ngoài, phun ướt hết gầm máy các bạn nhé. Cái phương pháp xử lý đó là thay gioăng mới là hết luôn. Không có gì là phải khó khăn cả các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.